Hi, Miss, xin chào các bạn. Tiếp tục với phần Common Irregular Verbs in English, các động từ bất quy tắc thường gặp trong tiếng Anh. Nghĩa là mean, meant, meant. Mean, meant, meant. Gặp, gặp gỡ ha. Meet, met, met. Meet, met, met. Đọc sai ha. Misread, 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 misread. Lại nha các bạn. Misread, misread, misread. Lầm lẫn hay là nhầm lẫn các bạn ha. Mistake, mistook, mistaken, mistake, mistook. Mistaken. Hiểu lầm hay là hiểu sai ha. Misunderstand. Misunderstand. Misunderstood. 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 Lại nhá. Misunderstand. Misunderstood. Misunderstood. Trả tiền ha. Pay. Paid. Paid. Pay. Paid, paid. That's our goodbye. See ya.